Xin chào các bạn, ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm slime sữa. Và đây là mẫu của chúng ta. Đây là cái slime sữa mà mình đã nói trong cái video top 3 slime mình yêu thích nhất. Này. Đó. Hơi bị đục màu rồi nha. Rồi. Ok, bây giờ chúng mình bắt đầu vào phần nguyên liệu nhé. Nguyên liệu các bạn cần chuẩn bị đó là một cái đỗ đựng. Đồ khuấy ở đây mình dùng 2 cái luôn. Keo. Mình sắp hết rồi, mình chỉ sử một ít thôi. Không có keo mà là sữa rửa mặt. Các bạn sử dụng sữa rửa mặt đã cũng được. Mình sử dụng sữa rửa mặt là bơ, juice, một chút phấn dấu sơn. Nếu các bạn không có thì cũng không cần phải sử dụng đâu, nhưng mà cho vào thì nó sẽ tăng thêm độ đắng. Osla hoặc là dung dịch rửa miệng đã pha loãng với nước. Còn đây chính là Vaseline, các bạn không có cũng không cần sử dụng đâu. Ok, bây giờ bắt đầu làm nha. Đầu tiên các bạn sẽ cho keo vào. Các bạn cho bao nhiêu thì tùy. Ok. Mình cho bằng này thôi. Ít thôi, mình không làm nhiều vì mình đã có nhiều slime rồi. Mình muốn giới thiệu cho các bạn thôi. Rồi. Tiếp theo chúng ta sẽ cho phấn rôm. Các bạn đừng nên cho quá nhiều nha. Nhiều quá nó lại không thể mà thành công được. Rồi. Mình cho bằng này. Các bạn có thể cho ít hơn. Đừng nên cho quá nhiều tại vì nó sẽ không được gọi là gì ta? Dẻo đâu. Chỉ cho vào gọi là tăng thêm độ thôi. Độ trắng thôi. Và cho vào thì nó có cái kiểu mát hơn ấy. Nó mình cũng không biết nữa. Gọi là như kiểu thạch ấy. Ok. Hơi bị nhiều rồi. Rồi tiếp theo các bạn sẽ cho Vaseline vào. Cái này mình sắp hết rồi ấy. Đây mình sẽ các bạn đợi mình thì mình bóp vào đã nha. Ok, mình đã cho rồi. Đây, được bằng này. Mình sẽ khuấy đều nó lên. Cái này cho vào thì nó sẽ thêm dẻo hơn thôi. Đó. Ok, như này. Tiếp theo thì các bạn sẽ cho Osla hoặc dung dịch rửa miệng đã pha loãng với nước. Mình sẽ cho bằng này trước đã. Một thìa này là tương ứng với khoảng 2 đến 3 giọt. Nên là các bạn cũng không cần phải sử dụng nhiều. Vì cho nhiều cũng sẽ bị loãng ra. Đây. Khuấy được như này thì mình sẽ cho sữa rửa mặt. Sữa rửa mặt là cái phần chính của chúng ta, vì nó làm cho cái slime này nó đặc lại. Thế á? Các bạn cho bao nhiêu thì cho, miễn là nó đừng bằng hoặc là gấp đôi hoặc là hơn lượng hồ. Đây, mình cho một ít thôi là nó đã bắt đầu sệt lại rồi. Mình sẽ cho thêm Osla hoặc dung dịch rửa miệng là pha loãng với nước tiếp nha. Mình sẽ cho bằng này thôi. Một chút nữa. Đây. Tiếp tục khuấy nha. Nó bắt đầu nó đã sệt lại và gần như sắp chóc ra rồi. Các bạn sẽ cho thêm một chút sữa rửa mặt nữa nhé. Và khuấy đều lên. Đây. Đó. Rất là dẻo. Vẫn còn hơi bị dính tay. Wow. Mình sẽ cho thêm nước này. Sau một hồi mình nhồi và mình kiểu khuấy thì mình đã lấy nó ra. Nhưng mà nó còn rất là dính. Đó. Và mình sẽ cho nốt cái đống này ra, nước này vào. Còn một ít thôi, cho hết luôn đi. Và mình sẽ nhồi lên. Rồi, trời ơi, dính quá. Mình sẽ nhồi một lúc cho nó không còn dính tay nữa. Đây, các bạn, sau một hồi mà mình nhào và dính hết lên tay thì cuối cùng nó cũng đã không còn dính lắm nữa. Cho một chút nước, cho nó sống vừa nữa. Đây.
nó hơi bị đục đục do bởi dính một số thứ gì mình cũng chả biết nữa. Đấy. Vậy là mình đã hoàn thành xong slime sữa rồi. Và chơi cũng rất là vui, nó rất là dẻo. Nếu các bạn không có khổ, các bạn cũng thể dùng keo sữa. Nhưng mà keo sữa thì khi mà chúng ta kéo giãn nó ra như này, nó sẽ không nhìn trong suốt ở đâu. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip của mình. Nếu thích video này của mình, hãy cho mình một nút like. Đừng quên đăng ký nhé. Bye bye.